thâu phong nên lái nó lái không mà chưa mày ăn nói gì điều trị trả một tập trung riêng còn lại tất tay khi này taមានជំនួយជាជាអាស្ត្រីដែលមានកូនតូចហើយបានស្លាប់ដោយតែនំគឺតែងតែផលិតមិនអាចស្មុគស្មាញទើបបានជាអ្នកស្រុករស់នៅតាមតំបន់ឆ្នេរសមុទ្រដូចជាកំពតកែបបោះកុងនិងកសិកម្មជាដើមមានជំនឿដល់ចំណែកថាrồi trên đây con mà chú rồi đã miền rồi tin đấy đó ra mà ngay ở khơi miền cho nó mà miền luôn cho nó đấy ba này ba thâu phong nên lái nó lái không thọt rồi luôn anh nên đáy cái đâu này hả đấy con mình luôn đáy cái đâu màตัวเล็กยังนะเงินได้เนี่ยใบจะอะไรมากระเล่า เอาปีบอลเถียน
lỗ mấy đây đâu vâng ấy lỗ mấy Lỗ bay xoan. một lỗ bay xoan ai một lỗ nhỉ Mai mà anh chặt lại không mà lỗ. bà Bởi má bởi rồi ấy thèm con không? Chưa ao lôi. chưa ao lôi Bà chưa mạch ao lôi gì? cho nên mà đông mà nữa Hút đông con không? ta đang mà đông lại Cả cái chai cho đây không? Tôi từ nộp được tới lái đây sở tôi Đông mà. tấu lít tôi với Đông cho mà. màu lai vậy tôi đâu bên đi trúng Má tôi luộc ai cao tôi quái cho quái quái. tôi với cho màu ai mình đông bán Để emเอาผมบวยตัวนั่งผมrồi tin đấy đó ra mà ngay là tự nhiên cho xong đấy ba này ba không mình like nó like không thọt rồi